Xin chào tất cả các bạn. Có một điều mà thủ đô Manila của Philippines rất nổi tiếng, đó là những khu slum, những khu ổ chuột, những khu dành cho người nghèo. Và nếu các bạn hỏi những người dân ở đây là liệu có nên đến đó thăm không, thì chắc chắn câu trả lời là không. Tại vì đó là những nơi rất là nhạy cảm và có thể xảy ra những rủi ro nhất định không thể lường trước được. Tuy nhiên mình vẫn quyết định tới đó thăm, tại vì là mình muốn chứng kiến tận mắt cái cuộc sống của người dân ở đó ra sao. Và bây giờ mà các bạn đồng hành cùng mình đang trên đường tới đó. Chỉ cách thủ đô Manila không xa có một quận tên là quận Tondo, và đây là nơi có khu ổ chuột lớn nhất ở Philippines. Mặc dù đã hỏi một vài người lái xe ôm là liệu họ có thể đưa mình vào, nhưng vì một lý do nào đó không ai muốn vào nơi đó. Khu ổ chuột này có tên là Happy Land, một cái tên mà rất là nghịch lý, trái ngược hoàn toàn với cái hoàn cảnh sống của người dân ở đây. Happy Land có nghĩa là vùng đất hạnh phúc. Thực ra tên ban đầu của khu ổ chuột này là Happy Land, theo nghĩa của tiếng địa phương ở đây có nghĩa là rác thối. Khi mới bước vào đây thì các bạn có cảm giác như đây chỉ là một cái quận bình thường, một con phố bình thường ở thủ đô Manila. Nơi đây là một trong những nơi mà có tỷ lệ tội phạm rất là cao ở thủ đô Manila. Do vậy mà đại đa số người dân bản địa sẽ khuyên cáo bạn không nên tới đây. Nhưng càng vào sâu thì các bạn có thể thấy là những cái ngõ đấy nhỏ dần, tối dần, chật hẹp và khá là mất vệ sinh. Điều đầu tiên các bạn có thể dễ dàng nhận ra ngay là ở đây có rất nhiều trẻ em. Một cậu bé này đang ngồi chơi với một bạn cún rất là xinh. Còn những cậu bé này thì đang đánh bia theo kiểu Philippines. Ngay bên cạnh đó là những đường ống xử lý rác thải, xử lý nước thải khá là ô nhiễm. Còn đây là một hình thức tiêu khiển giải trí khác của những cậu bé, cô bé. Đây là những trò video games. Có vẻ như mỗi nơi chỉ có một khu chơi dành cho trẻ em như thế này. Sau đó thì là giờ bọn trẻ em ra đây tụ tập chơi cùng nhau. Thậm chí cả những người chơi đánh bạc, chơi bài nữa. Đây là một cửa hàng bán đồ tạp hóa ở trong khu ổ chuột này. Các bạn có thể thấy đấy, các ngõ ngách, các đường đi rất là hẹp và khá là mất vệ sinh. Các gia đình ở đây nuôi khá nhiều chó. Và chú chó này khá là gầy gò ốm yếu, có vẻ như là bị suy dinh dưỡng. Trông khá là tội nghiệp. Càng đi vào sâu thì đường càng ẩm thấp và đầy rác rưởi, rất là ô nhiễm. Còn hai bên đường là nhà của người dân sống. Nhiều nhà dân ở đây được xây bên bờ con sông, khá là tạm bợ. Và các bạn thấy đây, hai bên chỉ toàn là rác rưởi, những đống rác rất là ô nhiễm.
Còn bên này thì sông đã bị rác lấp kín, thậm chí có thể động vật có thể đi lại được trên đó. Nước thì đen và đi qua thì bốc một cái mùi rất là khó chịu. Đây là cái bờ sông mà người dân người ta làm nơi cư ngụ của mình, họ xây nhà trên đó. Đường đi cũng là sân chơi của các em bé luôn. Và đây một chú chó nữa, khá là gầy gò. Chú này có vẻ như mấy ngày không được ăn uống gì rồi. Còn cái môi trường sống xung quanh thì như các bạn có thể thấy thì khó có từ nào có thể tả hết được cái sự bần cùng ở đây. Đây là một khu dành cho trẻ em, có mấy cái máy tính rất là cũ kỹ rồi. Tuy nhiên có internet để cho trẻ em vào YouTube để xem. Còn khu này thì tất cả hai bên đường và kể cả trên đường đều toàn rác rưởi. Đây là khu làm việc của người dân. Như các bạn biết thì đại đa số người dân ở đây đều làm việc bằng cách nhặt rác. Họ nhặt trong rác những cái đồ vật có thể biến được thành tiền. Sau đó thì là phân loại rồi mang đi bán để kiếm được mấy chục peso một ngày. Ở đây họ nhặt phân loại tất cả các loại rác, từ ni lông, chai lọ cho đến các loại rác để thức ăn. Đây là công việc chính của họ. Như cô gái này chẳng hạn, cô này đang xử lý những cái túi rác của một chuỗi hàng ăn nhanh ở thủ đô Manila. Và khắp hai bên đường là những đống rác, phải nói đúng hơn là những núi rác đang chờ được người dân xử lý. Có cảm giác như là toàn bộ rác rưởi ở thủ đô Manila đều được đổ dồn về đây để cho những người nghèo làm công việc xử lý.
Và bên cạnh những cái đống rác rất là to, những núi rác cực kỳ là khổng lồ này thì còn có những tiếng hát vang lên. Các bạn có thể thấy ở đây các cô gái này đang hát karaoke. Karaoke là một cái loại hình giải trí rất là phổ biến, rất được ưa chuộng bởi người dân Philippines. Họ hát rất say sưa, trong hoàn cảnh sống như này vẫn có những tiếng hát vang lên và cuộc sống vẫn tiếp tục diễn ra một cách bình thường. Còn các em bé này vẫn hồn nhiên. Không biết những em bé này đã nhận thức được cái hoàn cảnh sống của mình hay chưa. Rác thải đủ các loại chất đống ở khắp mọi nơi, ở mọi ngóc ngách ở trong cái khu này. Và bên cạnh những ngôi nhà của người dân ở thì những con rãnh, những cái nơi mà thoát nước rất là ô nhiễm. Trong số những người đi nhặt rác thì có rất nhiều người đi nhặt những đồ ăn thừa về, sau đó xử lý lại rồi bán lại hoặc là ăn. Những đồ ăn thừa đó ở đây người ta gọi là pak pak. Và bây giờ chúng ta sẽ vào thăm một gia đình cô gái này. Magbukas ka ng dalawa para makita niyo. Wala pa rin yung ano. Buksan. Tingnan niya. Buksan. Dali. Ở đây là đĩa ăn pak pak của cô gái này cô bán. Đây là cái đồ ăn còn thừa lại, không còn gì nhiều lắm, thịt không còn nhiều, chỉ còn xương là chủ yếu. Có vẻ như là một của McDonald's hay KFC là những cái đồ ăn gà chiên. Mình cũng chưa phải đến nỗi nghèo lắm để phải mua cái này để ăn. Tuy nhiên cũng sẽ hôm nay cũng sẽ trả hết tiền cho cô gái này, 4 cái túi này sẽ mua cho cô đấy để ủng hộ. Và xin phép các bạn là không ăn cái món này. Các bạn có thể thấy nhà của cô gái này ở thì biết hoàn cảnh như nào, rất là chật chội, không có gì cả. Và công việc chính là phải đi nhặt đồ ăn thừa về để bán lại cho những người dân ở đây.
Các bạn hãy để ý cô bé này và cái áo của cô ấy. Maghay ka daw, hay. Ờ. Gặp được một fan của Việt Nam ở ngay trong khu ổ chuột ở thủ đô Manila. I love Vietnam. Và đây là hẳn một nhà hàng chuyên bán đồ backpack đó. Yari ka, dali kumain tayo. Diyan ka pa. Baka may customer. Các đồ ăn sau khi đã được lấy từ đống rác về đã được nấu lại và cho vào túi ni lông như này. Họ sẽ ăn cùng cơm. Giá một túi này cũng chỉ là 25 peso. Saan yari? 25 pesos on. Đây là phong cảnh nhà hàng bán cái đồ backpack này. Cũng không thể mong đợi hơn nhiều từ một nhà hàng bán đồ ăn này và ở trong cái khu ổ chuột này. Và được sự đồng ý của cô chủ này, mình cho các bạn xem cái quang cảnh ở khu bếp và cái nhà của cô ấy ở. Đây cũng là nhà luôn. Kita mukha mo na doon, yari ka. Những cậu bé này đang ngồi trong một cái chiếc xe bỏ hoang để tránh nắng và ăn kem. Camera par. Camera. Awa. Bye bye. Bye bye. Còn cậu bé này tránh nóng bằng cách nhảy xuống sông bơi. Con sông này như các bạn thấy thì là rất là ô nhiễm. Những ngôi nhà được xây bên cạnh cái rìa sông này rất là tạm bợ. Và môi trường sống thì ở dưới thì các bạn có thể tự hình dung và tự đưa ra kết luận của mình. Nói chung là khó có thể tìm thấy một cái từ nào thích hợp để có thể tả được cái môi trường sống của người dân ở đây. Cái sự bần cùng ở đây nó quá lớn và nó vượt quá tất cả những cái gì mà chúng ta có thể mường tượng được. Đây là vô số các đường ống dẫn nước người dân đây sử dụng. Và có vẻ như nước ở đây là họ lấy trực tiếp từ cái con sông rất là ô nhiễm này về. Sau đó là lọc ra. Vô số các đường dây như này, không biết đường nào còn hoạt động và đường nào không còn hoạt động nữa. Khi vào đây thăm cái khu ổ chuột này thì các bạn có thể là có một cái cảm giác rất là lẫn lộn. Thứ nhất là cái cảm giác bất lực cho những người dân ở đây phải chịu sống một cuộc sống rất là bần cùng như này. Và thứ hai là mình cũng cảm thấy là may mắn, hạnh phúc vì có cuộc sống mà mình đang có hiện nay.
Có thể ở đây không có những cành cọ hay những cái ô che nắng, nhưng cô bé này vẫn tự tạo cho mình một chỗ nghỉ mát trên bãi biển theo kiểu riêng của mình. Hay như đôi tình nhân này chẳng hạn, họ vẫn có thể lãng mạn, vẫn có thể thơ mộng, ngồi kép thành một cái dòng chữ I love you. Đây, cuộc sống của những em bé ở khu dân cư nghèo. Hello. Good morning. Con cậu bé này không phải đang ngồi chơi mà cậu bé đang ngồi canh cá. Nếu mà con cá nào chạy qua cái chỗ dòng nước này thì có thể bắt. Nhặt rác là một phần trong công việc thường ngày của các em bé ở đây. Và rác thải cũng được chất đống ở hai bên khiến việc đi lại rất là khó khăn. Cộng vào đó là những cái mùi xú uế, mùi rác thải nó bốc lên. Khi ngửi cái mùi này thì mũi ngạt và có thể buồn nôn, nhưng mà rất là nặng và rất là khó chịu. Chung là khá khó ngửi, nhưng mà đây là cuộc sống thường nhật của những người dân ở đây. Các bạn có thể tưởng tượng họ sống trong những hoàn cảnh như thế này. Còn bãi biển này không chỉ là nơi kiếm sống, nơi nhặt rác của những em bé ở đây, mà còn là sân chơi của chúng ấy. Có cả những em bé rất là nhỏ, chỉ khoảng 3-4 tuổi cũng đang chơi vơi ở giữa đám bèo ở kia. Đằng sau những ngôi nhà rất là tạm bợ được xây dựng trên rìa sông, bên cạnh một môi trường cực kỳ là ô nhiễm, là những tòa nhà chọc trời, là những tòa nhà cao chọc trời ở thủ đô Manila. Bên rìa dòng sông này là nơi làm việc của rất nhiều người lớn nhặt rác cũng như trẻ em. Ngoài ra đây cũng là sân chơi của bọn trẻ con ở đây. Vậy là cuộc viếng thăm của mình ở nơi đây diễn ra một cách suôn sẻ. Ban đầu có hơi run một chút, hơi lo một chút, nhưng mà mọi người đối xử rất là bình thường, không có gì là quan ngại đây hết. Cũng có thể là mình người châu Á nên họ có thể là người bản địa, người Philippines nên là họ không làm gì. Và mình cũng xin kết thúc video của mình tại đây, và các bạn hãy để lại cảm nhận của mình, cái suy nghĩ của mình về cái tình trạng này ở Philippines bằng cách viết một cái comment, cái bình luận ở dưới đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn từ thủ đô Manila của Philippines.